gần cho các chị xem nhá. Màu trắng thì nó sẽ lộ rõ những cái đường viền hoa hồng như thế này, cho nên là mặc vào kiểu rất là trẻ trung luôn mọi người ạ. Mặc vào mình rất là trẻ luôn đây. Đó, thấy không? Nó sẽ đính những cái bông hoa hồng như thế này các chị yêu này. Đó, mặc vào đẹp dã man. Mã số đầm là mã số 32 nhá. Giá chốt cho em là 32 kèm số điện thoại và cho em xin địa chỉ cụ thể luôn. Đây là màu trắng ạ. Ôi màu trắng ạ, mặc kiểu em phải nói như là mọi người mặc đi làm phù dâu cho em cũng đẹp này. Đi ăn cưới bạn bè đi bất cứ đâu rất là đẹp cái màu trắng này các chị này, rất là thanh lịch luôn. Ôi nhưng nó đẹp quá các chị ạ. Đây là cái tông tay này. 149.000 các chị yêu nhá. Mã số đầm là mã sản phẩm mã số 32 và lên đơn hàng cho em là 32 kèm số điện thoại và cho em xin địa chỉ cụ thể nhá. Dạ vâng, 59 kg mình sẽ không mặc vừa mất rồi. Mẫu này của em là từ 54 kg xuống và vòng eo từ 74 cho em là mình sẽ mặc ok nhá. 47 kg mặc vừa. Em đã nói rồi là cứ từ 54 kg xuống và vòng eo từ 74 đi xuống cho em là mình sẽ mặc ok mà. Khổ quá cơ. 47 kg mặc vừa nhá. Em nói rồi, tức là cân nặng tối đa là 54 thì chị nào mà cứ từ 54 kg xuống, mọi người đặt hàng là cứ đúng cú pháp cho em chứ đừng có comment là em ơi chị mà chị 5 mấy ký chị như thế này có mặc vừa hay không. Cái vấn đề đấy là sẽ có nhân viên gọi điện tư vấn và chốt đơn hàng với giá sale nhá. Bây giờ là 30 giây nữa em qua mẫu mới này và không có chốt mẫu 32 này nữa các chị nhá. Cái màu trắng này thì cái dây nơ nó sẽ là dây nơ trên nền màu đen, dây nơ màu trên nền màu đen, cho nên là nhìn mặc vào kiểu đen trắng kết hợp đúng cái phong cách là đúng cái concept black and white rất là đẹp các chị ạ. 149.000 các chị nhá. Và cú pháp chốt đơn hàng của em là 32 kèm số điện thoại và cho em xin địa chỉ cụ thể luôn. Bây giờ em sẽ chốt mẫu này trong vòng 30 giây cuối là em sẽ lên một mẫu mới. Qua mẫu mới là giá mới không chốt với giá ưu đãi được mọi người nhé. Dạ vâng, chị Phương Ngọc này. Sẽ tag thêm bạn bè vô dùm em hả? Em cảm ơn chị gái Lê Sơn Ngọc Hiền nhá. Dạ vâng, màu đen bao nhiêu tiền vậy hả? Dạ 149.000 luôn chị nhá. Hôm nay thì em đang sale đồng giá nhân dịp lễ cuối tuần. Mã đầm này của em thì cân nặng tối đa là 54 kg, vòng eo tối đa là 74. Cho nên là chị cứ comment cho em 50 kg thì em cũng chịu luôn đấy. Cân nặng tối đa là 54, bây giờ phong cách free size 54 kg mặc vừa thì 50 kg có mặc vừa không? Chắc chắn là sẽ mặc vừa. Form free size luôn luôn thiết kế co giãn và luôn luôn thiết kế có độ bó sát lại tùy theo cái số cân nặng người mặc các chị nhá. Và bây giờ thì em sẽ lên một cái mẫu đầm tiếp theo. Mọi người ơi, cái mẫu tiếp theo em nói này, bây giờ nhá, bây giờ các chị mà không vượt cho em cái mẫu đầm này nó tiếc lắm. Cái form này của em là một cái form gen nhập, form gen nhập mà nó sẽ thiết kế 2 lớp lận, gen gấm rất là đẹp các chị ạ.